Hành tinh của chúng ta, trái đất, luôn tự xoay quanh mình nó. Một điệu nhảy vũ trụ không ngừng nghỉ đã tạo nên hình dạng và sự sống trên hành tinh. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu vòng xoay này đảo ngược? Hãy tưởng tượng một thế giới nơi mặt trời mọc ở hướng Tây và lặn ở hướng Đông. Từ khí hậu, chúng ta trải nghiệm đến dòng chảy chi phối đại dương. Sự đảo ngược vòng quay của trái đất sẽ ảnh hưởng đến mọi khía cạnh trên hành tinh. Đó sẽ là một thế giới vừa quen thuộc vừa hoàn toàn xa lạ, một minh chứng cho sự cân bằng mong manh tạo nên sự tồn tại của chúng ta. Khám phá kịch bản giả thuyết này cho phép chúng ta hiểu rõ hơn về hoạt động phức tạp của hành tinh và ảnh hưởng sâu rộng của vòng xoay trái đất đến mọi mặt trên thế giới. Có lẽ hậu quả tức thời và rõ ràng nhất của việc trái đất quay ngược sẽ là sự đảo lộn hoàn toàn hệ thống khí hậu. Các hình thái gió và thời tiết quen thuộc được chi phối bởi hiệu ứng Coriolis sẽ trở nên hỗn loạn. Hiệu ứng Coriolis gây ra bởi vòng xoay của trái đất làm lệch hướng các khối khí đang di chuyển sang phải ở Bắc bán cầu và sang trái ở Nam bán cầu. Với vòng xoay đảo ngược, các hình thái này sẽ bị đảo ngược. Sa mạc có thể nở rộ nơi rừng nhiệt đới từng phát triển mạnh và vùng đất hoang băng giá có thể thay thế vùng ôn đới. Các dòng tia, những dòng sông gió bao quanh địa cầu sẽ thay đổi hướng đi, mang không khí ấm áp, ẩm ướt đến những vùng đất mới và khiến những vùng khác trở nên khô cằn. Hậu quả đối với nông nghiệp và xã hội loài người sẽ rất lớn, buộc chúng ta phải thích nghi với một thực tế khí hậu mới và khó đoán. Các đại dương bao phủ hơn 70% bề mặt hành tinh của chúng ta cũng sẽ bị biến đổi tương tự bởi sự đảo ngược vòng quay của trái đất. Các dòng hải lưu như dòng chảy vịnh được điều khiển bởi sự tương tác phức tạp của gió, độ mặn và hiệu ứng Coriolis. Vòng xoay đảo ngược sẽ chuyển hướng các dòng chảy này, đẩy nước ấm về phía hai cực và kéo nước lạnh về phía đường xích đạo. Điều này sẽ có tác động sâu sắc đến hệ sinh thái biển, bầy phá vỡ sự cân bằng tinh tế về nhiệt độ và chất dinh dưỡng, hỗ trợ sự sống biển. Các dạng san hô rất nhạy cảm với sự thay đổi nhiệt độ nước, có thể sẽ phải đối mặt với sự tẩy trắng và chết hàng loạt trên diện rộng. Quần thể cá sẽ thay đổi khi môi trường sống của chúng thay đổi, ảnh hưởng đến nghề cá toàn cầu và an ninh lương thực. Các cộng đồng ven biển sẽ phải đối mặt với những thách thức mới, từ xói mòn gia tăng đến các cơn bão thường xuyên và dữ dội hơn. Ngoài những thay đổi mạnh mẽ về khí hậu và dòng hải lưu, vòng xoay đảo ngược cũng sẽ có tác động sâu sắc đến từ trường trái đất. Lá chắn vô hình này được tạo ra bởi sự chuyển động của sắt nóng chảy trong lõi trái đất, bảo vệ chúng ta khỏi bức xạ mặt trời có hại. Hậu quả chính xác của vòng xoay đảo ngược đối với từ trường rất phức tạp và chưa được hiểu rõ hoàn toàn. Tuy nhiên, có khả năng từ trường sẽ suy yếu và có khả năng bị lật, hễ với cực Bắc từ trở thành cực Nam từ và ngược lại. Trong thời gian đảo ngược từ trường, sự bảo vệ của trái đất khỏi gió mặt trời và tia vũ trụ sẽ bị tổn hại. Điều này có thể làm gián đoạn liên lạc vệ tinh, làm hỏng lưới điện và làm tăng nguy cơ phơi nhiễm phóng xạ đối với sự sống trên trái đất. Các loài động vật di cư, chẳng hạn như chim và cá voi, dựa vào từ trường để điều hướng, sẽ phải đối mặt với những thách thức đáng kể. Hãy tưởng tượng thế giới chúng ta biết bị đảo lộn. Với vòng xoay đảo ngược, bản chất cuộc sống hàng ngày của chúng ta sẽ thay đổi. Mặt trời sẽ mọc ở hướng Tây và lặn ở hướng Đông, thay đổi cơ bản nhận thức của chúng ta về thời gian và hướng. Kiểu thời tiết, mùa và thậm chí độ dài ngày đêm sẽ khác. Nông nghiệp, vốn được điều chỉnh rất phù hợp với các chu kỳ hiện tại, sẽ phải đối mặt với những thách thức chưa từng có. Các hệ sinh thái sẽ bị xáo trộn, với các loài vật phải vật lộn để thích nghi với điều kiện mới. Hiệu ứng domino sẽ tác động đến mọi khía cạnh của cuộc sống, từ loài côn trùng nhỏ nhất đến loài động vật có vú lớn nhất, bao gồm cả con người. Hàm ý văn hóa của một sự thay đổi mạnh mẽ như vậy sẽ rất sâu sắc. Lịch sử loài người gắn bó sâu sắc với nhịp điệu tự nhiên của trái đất. Thần thoại, truyền thống và thậm chí ý thức về bản sắc của chúng ta gắn liền với chu kỳ của mặt trời và các mùa. Sự đảo ngược sẽ thách thức những khía cạnh cơ bản này trong nền văn hóa và xã hội của chúng ta. Về mặt kinh tế, tác động cũng sẽ rất đáng kể. Các ngành công nghiệp như nông nghiệp, đánh bắt cá và du lịch
sẽ phải thích nghi với thực tế mới. Cơ sở hạ tầng sẽ cần được thiết kế lại để đối phó với các kiểu thời tiết và điều kiện môi trường bị thay đổi. Khi kết thúc thí nghiệm tư duy này, rõ ràng là việc đảo ngược vòng quay của trái đất sẽ mang đến những thay đổi vừa hấp dẫn, vừa ghê gớm. Hiểu được những thay đổi tiềm ẩn này giúp chúng ta đánh giá cao sự tương tác phức tạp của các lực lượng hình thành nên thế giới của chúng ta và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ các hệ thống tự nhiên hỗ trợ chúng ta.